Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh rất là ngon luôn. Mình kết hợp với nhân chay và nhân mặn luôn ha. Bánh giò. Bột thì mềm mịn nè. Bên trong thì nhân chay với rau củ, vừa đậm đà vừa ngon mà chống ngán nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng 2 chén bột gạo. Các bạn dùng lường ngang miệng vậy nè, là mỗi chén 150 nha. Bên đây là mình có 100g bột năng. Do là bột năng nó nhẹ hơn nên các bạn lường gần miệng chén là 100g. Gia vị thì mình có hạt nêm, muối và bột ngọt, mỗi thứ một ít thôi. Đây là dầu hành phi nè, mình phi sẵn, lấy cái phần dầu luôn, chút nữa mình dùng. Nước thì mình dùng ở đây 1,2 lít nha, nước lọc bình thường, không có cần nước ấm nóng gì hết đâu. Rồi cho hết 2 chén bột gạo nè, 1 chén ngang miệng, mình dùng cái loại dạng hạt đó nên là cái bột nó hơi nặng hơn. 2 chén là 300g, có 100g bột năng. Gia vị mình cho vô luôn nha. Nước các bạn cũng cho vô luôn, hạt nêm chay luôn ha. Bột này là mình dùng cho cả bánh chay và bánh mặn cho nên là mình dùng hạt nêm chay. Khuấy đều lên thì các bạn nêm cho cái bánh của mình nó có cái vị mặn mặn vậy đó, ăn nó sẽ đậm đà hơn. Bây giờ mình lọc nó trở lại để cho nó mịn hơn, rồi cái mình để cho bột nó nghỉ. Phần bột này nếu mà có thời gian thì các bạn cứ để lâu khoảng nửa tiếng đi thì bánh nó sẽ dai ngon à. Rồi bây giờ mình để từ 15 phút cho đến nửa tiếng đồng hồ cho bột nó lắng. Phần nhân thì mình có nấm mèo ha, ngâm nở trước, và bên đây là nấm đông cô nè. Sườn chay, cái này các bạn tìm mua ở trong kênh mình hoặc là ra chợ mua cũng có luôn. Cà rốt, củ hành tây và bắp, ở đây mình dùng nửa trái ha, lấy phần hạt ra sẵn. Ngò rí và hành lá. Hành tây thì mình dùng nửa củ thôi. Còn nếu mà các bạn không có dùng hành cho món chay thì mình thay bằng cái hành Bordeaux nha. Còn ở đây là mình thấy cái phần hành thì nó không có ảnh hưởng gì hết á, nó chỉ là gia vị để nêm nếm thôi à. Xắt hạt lựu ra. Cà rốt thì mình cũng xắt mỏng mỏng, sau đó cũng xắt hạt lựu luôn nha. Sườn chay thì các bạn ngâm cho nó nở mềm, sau đó thì mình sẽ xé nó ra trước. Ở đây là mình không có cần phải xay đâu, mình xé cho nó nhỏ nhỏ. Rồi cái mình xắt nhỏ nhỏ vậy nè, cho nó ra cái dạng giống như hạt lựu vậy đó, thì mình xào vào cái món chay của mình nó sẽ thơm ngon. Nấm mèo và nấm đông cô mình cũng xắt cho nó nhỏ nhỏ, rồi một chút nữa mình băm sơ sơ lại. 2 loại nấm thì cho vào nó sẽ giòn ngon á. Hành lá, ngò rí nêm thêm một ít để tăng thêm cái hương thơm cho món chay ngon. Rồi bây giờ cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu. Phi thơm cái phần hành tây hồi nãy mình băm nè. Sau đó thì các bạn cho tiếp cái sườn chay vô. Cũng xào với lửa lớn cho nó săn lên ha. Phần hành nó dậy mùi thơm lên thì cái phần sườn này nó cũng săn thơm này. Mình cho tiếp 2 loại nấm đã sắc vô. Cà rốt sắc hạt lựu mình cũng cho vô cùng luôn. Rồi tới cái phần bắp. Có bắp vô thì cái phần nhân nó ngọt ngon và cũng như là nó có cái màu sắc hấp dẫn hơn á. Cũng xào đều lên. Rồi mình nêm gia vị nha. Hạt nêm chay, một ít bột ngọt, rồi đường, 1 muỗng canh, thêm chút xíu muối. Cuối cùng là dầu hào 1 muỗng canh. Tất cả gia vị là mình dùng cái gia vị chay hết luôn nha. Xào đều lên cái. Thì phần nhân chay này mình thấy vậy là đậm đà ngon rồi đó. Nêm thêm một ít tiêu xay. Rồi hành lá và ngò rí cho vô luôn. Đảo đều một cái nữa là được rồi. Nhưng nó cũng khô ráo rồi, các bạn tắt bếp. Bây giờ tới phần nhân chay mình cũng phi thơm hành tím và tỏi. Sau đó thì cho thịt nạc xay vô. Các bạn cũng xào lửa lớn cho nó săn lên nha. Nó tơi rời ra. Rồi mình cũng cho 2 loại nấm vô xào cùng nè. Trong đây muỗng canh dầu hào, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường. Là mình nêm cho nó vừa vừa miệng, đừng có quá mặn. Thì ăn chút mình còn kết hợp với nước tương hoặc là nước mắm nữa. Quay trở lại cái chảo bột,
Bây giờ á, thì mình lấy cái phần dầu hành á, mình cho vào trong đây 2 muỗng canh, cái phần hành tím và dầu luôn. Đảo đều với mức lửa nhỏ thấp để cho bột của mình nó đặc lại á. Đây cũng là cái bước lấy trùng bột để giúp cho bột sệt nè. Đảo nhẹ nhẹ thì mình để ở mức lửa thấp thôi nha, đừng có để lửa cao là nó ốc trâu quá. Bắt đầu á, các bạn thấy nó có hiện tượng hơi nặng nặng tay đó, vẫn khuấy đều. Mình khuấy chút xíu thì bắt đầu nó sệt vậy nè. Lúc này á, các bạn phải nhanh tay nha, không thôi là nó lợn cợn lắm. Bột nó sẽ lõn lõn nhưng mà mình khuấy đều á, thì nó mịn hơn. Nó đặc nhưng mà không có đặc nhiều đâu. Cái chảo của mình còn nóng á, mình tắt bếp luôn được rồi ha. Để gói bánh giò thì mình có dùng lá chuối. Mình xé ra 2 miếng, một miếng ở bên ngoài lớn hơn miếng bên trong chút. Quấn nó lại, quấn giống như cái quặng vậy đó. Các bạn quét lên một ít dầu hành nha, để cho nó thơm bánh. Một lớp bột vàng mỏng ở bên ngoài. Cái muỗng á, các bạn cũng quét sơn lớp dầu thì nó không có dính bột đâu. Rồi cái mình múc nhân cho vô nha. Mình gói cái phần bánh chay trước. Có chay có mặn. Ở nhà ai thích ăn cái nào thì ăn cái đó. Hoặc là nhà các bạn không có thích dùng mặn thì mình dùng chay hoàn toàn, hoặc là dùng mặn hoàn toàn cũng được nữa. Cuối cùng là mình túm 4 cái góc bánh lại, xếp cho nó sát vô ha, không có cần buộc dây gì đâu. Mình làm tương tự những cái bánh còn lại. Đây mình được 6 cái bánh nhân thịt mặn, và bên kia là 5 cái bánh nhân chay rau củ nha. Có thể để chung hoặc là các bạn phân biệt riêng ra. Bây giờ là mình chuẩn bị cái nồi đem đi hấp được rồi. Còn thích mà cái bánh nó dẻ hơn, các bạn cũng có thể dùng dây á, mình buộc ở bên ngoài một lần dây, hoặc là mình chéo 2 lần dây cho nó chắc hơn. Tắt sẵn nồi nước sôi đi, bây giờ chất bánh vô. Mình gói cái bánh này nó giống như cái bánh ú vậy đó. Nó cũng tròn tròn và nó cũng hơi lớn lớn. Đó, xong hết rồi nè, bây giờ đi hấp thôi. Nước sôi sẵn thì mình dễ tính thời gian nha. Mình sẽ hấp bánh này trong vòng nửa tiếng đồng hồ ha, cho bánh nó chín ngon với lửa vừa thôi. Sau nửa tiếng là bánh nó chín rồi. Còn nếu mà hấp lửa cao thì 20 phút là nó chín. Đây mình hấp lửa mức giữa thấp vừa vừa trung bình vậy đó là nửa tiếng. Bánh giò ăn nóng hay ăn nguội gì cũng ngon hết. Thích cho nó mềm mại hơn thì các bạn ăn nóng. Còn mà thích nó có độ dai dai hơn chút thì chờ nguội. Đây bánh chay và bánh mặn. Đó, các bạn thấy hấp dẫn quá ha. Bánh vẫn còn nóng nha. Ăn cái này á, bột phải mềm mại nó mới ngon nè. Bột bên trong nó trong nè. Và phần bột nó mềm mại núng nính luôn á. Khi ăn cho thêm một ít hành phi lên trên nữa. Hoặc là các bạn có thể kết hợp thêm chút xíu rau thơm. Đây, bột rất là mềm luôn. Bánh này là bánh chay nha. Bánh chay á, thì nó có thêm cái phần bắp. Còn bánh mặn thì mình không có dùng bắp. Thơm quá các bạn ơi. Phần nhân rất là thơm luôn á. Có cái phần nấm đông cô vô á, nên nhân nó thơm lắm. Bột nó mềm thì bánh giò nó mới ngon. Còn các bạn làm bột cứng quá là không ngon nha. Mình pha tỷ lệ này á, là 1 bột và 3 nước á. Ăn nhiều thì các bạn cứ nhân lên nè. Đó, nó mềm nè. Mình có thể ăn bánh không vậy cũng ngon nè. Gia vị nêm cũng đậm đà lắm rồi. Nhưng mà muốn cho nó đừng có ngán á, thì mình cho thêm chút xíu nước mắm chua ngọt ha. Mình pha chai á. Ngon lắm. Thơm phức à. Kết hợp nước mắm á, thì mình ăn được nhiều hơn. Bánh này thì các bạn cứ để yên ở trong lá nha. Qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn. Còn muốn để nên nó lâu hơn thì chờ nguội. Sau đó bọc kín lại cái mình cho vào tủ đông ha. Khi nào ăn lấy ra hấp nóng là mình ăn được rồi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, sau đó thì chuyển đến cửa hàng, lựa chọn các sản phẩm phù hợp giá cả, mua ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.